Trước kia mình cứ ngỡ tóc mình khỏe rồi, nhưng giờ thì khác. Khi nhắm mắt lại, mình cảm thấy mái tóc mình khỏe hơn trước nhiều. Dầu gội Pantene giữ ẩm mới, giữ lại độ ẩm, giúp tóc khỏe hơn mỗi ngày. Mình thật sự cảm nhận được điều đó. Dầu gội Pantene giữ ẩm, có chạm thì mới tinh. Và giờ đây, mình thấy khoan khoái hết cả người. Cảm giác khỏe hơn, đó là Pantene, cảm giác tuyệt vời của mái tóc khỏe.